Tiếp theo thì mình sẽ làm tương tự đối lại cái phần giấy ở bên này, thì mình cũng sẽ gấp giống như vậy luôn. Đây, thì các bạn sẽ gấp nó xíu lên. Đây, thì các bạn sẽ gấp vào như thế này cho mình. Sau đó thì các bạn sẽ tiếp tục là miết cái phần đây, các bạn sẽ miết cái phần này lại cho mình. Đây, các bạn sẽ miết phần này lại cho mình nha. Đây. Và tiếp theo thì ở cái phần giấy này, đây ở phần giấy này thì các bạn sẽ mở ra. Đây, thì các bạn sẽ mở ra như thế này nha. Phần giấy này ra này. Đây, các bạn sẽ mở ra như thế này. Rồi các bạn sẽ đẩy cái phần giấy này xuống phía dưới. Đây thì các bạn sẽ đẩy nó xuống phía dưới như thế này. Đây, như thế này nha các bạn. Thì các bạn sẽ gấp xuống phía dưới và biển cho cái phần này ra thành hình tam giác này. Đấy, các bạn sẽ rồi sau đó các bạn sẽ miết cái phần này lại. Đây, như thế này nha các bạn. Về bên này thì mình cũng sẽ làm tương tự. Thì các bạn sẽ mở ra. Rồi các bạn sẽ ép nó thành một cái hình tam giác. Đây, thì các bạn sẽ ép ra thành một hình tam giác như thế này. Đây. Đó, thì các bạn sẽ ép ra thành một hình tam giác như thế này nha. Và tiếp theo thì các bạn sẽ gấp đôi cái phần đáy đó lại. Đây, các bạn sẽ gấp đôi lại như thế này. Đây, các bạn sẽ gấp đôi phần giấy đó lại như thế này nha.
Đây. Thì các bạn sẽ gấp cái phần giấy